Thằng em trai tôi mê tín ghê gớm, coi cái mụn trĩ là túi phúc cơ đấy. Rồi sau đó mụn trĩ nó bùng lên lại. Tôi, bác sĩ chính, đành mổ cắt cho nó luôn. Khỏe lại rồi, em trai tìm việc mãi chẳng xong. Thế mà quay ra trách tôi phá phong thủy nhà nó, làm hỏng cả tình duyên của tôi. Xong đẩy tôi té luôn xuống vực. Anh cắt đâu phải mụn trĩ, mà là nửa đời hạnh phúc của tôi. Tôi ghét anh. Tỉnh dậy thì thấy em trai đang ba hoa với bạn cùng phòng bệnh. Tôi tài năng thế này cơ mà. Chả trách bao cô gái mê tôi, ha ha ha. Kiếp này, mụn trĩ của em thì em tự lo nha. Trong phòng bệnh khoa hậu môn, em trai tôi, Cao Thiên, cắn răng mà chịu vẫn đau. Dáng ba hoa với bạn cùng phòng. Bác ơi, cái này không phải mụn trĩ đâu nha. Đây là bảo bối đó. Công việc, tình yêu tôi đều trông cậy vào nó. Nghìn lần không được cắt đâu. Ông bạn cùng phòng tốt bụng khuyên nhủ. Chàng trai trẻ ơi, mụn trĩ của cậu không thể kéo dài thêm được nữa đâu. Dùng thuốc chỉ đỡ được vài hôm thôi. Nhưng Cao Thiên cứ tỉnh bơ, thậm chí còn trêu bác già chẳng ra gì. Nhìn cái cảnh trước mắt này, tôi chỉ muốn quay lưng bỏ đi cho rồi. Nhưng Cao Thiên lại phát hiện ra tôi. Déo to, anh ơi, anh thấy em nói đúng không nào? Chuyện cưa cầm con gái này, em vượt xa anh đúng không? Tôi cười đáp cho qua. Em nói đúng lắm, về khoản làm con gái mê. Anh thua em xa lắc luôn. Cao Thiên nghe xong cười tít mất. Kiếp này anh tò mò muốn chết. Coi mụn trĩ là túi phúc như em, rốt cuộc em trâu bò cỡ nào đây? Vì em Cao Thiên cứ khăng khăng giữ ý, mụn trĩ cuối cùng không cắt luôn, chỉ bôi chút thuốc ngoài cho xong. Nhưng cái mụn trĩ của em đã nặng đến mức ngồi đứng không yên. Vừa từ viện về nhà, mẹ Trần Tố Trân đã sốt hết cả ruột, vội vàng chạy tới hỏi, con trai ơi, không mổ đúng không nào? Nghìn lần không được mổ đâu nha. Mổ là hỏng hết vận may của con đó. Mẹ ơi, con làm sao mà mổ được chứ? Mấy hôm nay miệng con nhạt như nước ốc rồi. Mẹ làm gì ngon ngon cho con đi. Càng cay càng tuyệt. Thêm thật nhiều tỏi vào nhé. Kiếp trước, mỗi lần Cao Thiên ăn uống lung tung, anh đều là người đầu tiên cản ngay tức khắc. Đến nỗi người ngoài còn bảo anh quản chặt quá. Cái gì cũng xen vào. Anh thì nghĩ mình chỉ lo cho sức khỏe cả nhà thôi. Cao Thiên rồi sẽ hiểu tấm lòng anh thôi mà. Không ngờ em ấy trơ mặt nói xấu anh với mẹ Trần Tố Trân. Anh em kiểu này, quản chặt ghê quá. Chả trách chẳng có bạn gái. Cô nào muốn tìm một ông bố đâu chứ. Sao mà kiểm soát kinh thế? Em ấy chỉ muốn cả nhà biết em mới là người làm chủ nhà này thôi. Ăn của ớt mà anh cũng làm to chuyện. Anh thấy vấn đề chẳng phải ở của ớt đâu, mà là em thử xem mình có ngoan ngoãn không. Sao còn bịa chuyện xấu về anh nữa. Đồ oan anh đi chơi với bạn gái em ấy. Kiếp này ai thích ăn thì ăn, anh kệ luôn. Mụn trĩ của ai thì người đó tự lo nhé. Ăn cơm xong, tôi thấy giấy vệ sinh Cao Thiên dùng trong nhà vệ sinh dính đầy máu luôn. Nhờ kinh nghiệm của tôi, nếu không chữa sớm, tiếp theo dễ bị tắc mạch lắm đó. Tôi chẳng buồn nhúng tay vào nữa, đi làm ca đêm luôn cho xong. Không ngờ vừa hết ca đêm, Cao Thiên gọi video tới ngay tắp lự. Anh ơi, cái bé cưng này sao tự nhiên không chịu nghe lời thế? Em vừa nhét vào, nó bật ra ngay tức thì, làm em sốt cao, nôn tới tấp luôn. Sao mà thế được anh? Em ơi, bình tĩnh chút nào. Em chẳng phải đang dùng thuốc sao? Chắc thuốc chưa ngấm đâu mà. Chờ thêm tí đi em. Bên kia điện thoại, ba Cao Cường hét toáng lên giận dữ. Sao con cũng hùa theo làm bậy vậy hả? Không làm ba tức chết thì con không vui đúng không? Chẳng phải cả nhà bảo bác sĩ toàn lừa tiền sao? 10 anh thì 9 anh chị, chút chuyện nhỏ này cần gì mổ đâu mà. Cao Thiên cũng nhảy vào đỡ lời, em cũng thấy chắc thuốc chưa ngấm thôi. Anh mà chịu khó thì tốt hơn rồi. Chẳng mấy chốc lại vang lên tiếng quát của ba Cao Cường. Cao Thiên lớn thế này rồi, mà mẹ cứ bé cưng dài bé cưng ngắn. Có bệnh thì chữa đi. Coi mụn trĩ là phúc báo, sao không bay lên trời luôn đi hả? Mẹ không muốn con mổ thì sao nào? Chuyện bé tí như hạt vừng mà cũng mổ. Mổ rồi thì sau này còn ra gì nữa? Mổ là tổn khí nhất luôn. Con làm hỏng vận may nữa. Giờ ngày nào em cũng chạy đi tìm việc. Lúc quan trọng thế này mà vì chuyện nhỏ xíu này làm lỡ vận may của Cao Thiên thì sao? Sau đó em ấy thể sống thể chết sự ý. Dù có đánh chết em cũng không cắt đâu. Đây là sự nghiệp với tình yêu của em mà. Được được, con ngoan của mẹ. Bé cưng mà muốn cắt thì mẹ cũng không cho đâu nha. Mẹ sẽ tìm cách khác mà. Người sống sao để bị khó xử được. Mẹ Trần Tố Trân bỗng vỗ trán cái bốc, reo lên, mẹ có cách rồi. Cách của mẹ Trần Tố Trân là dùng lát khoai tây đắp thẳng vào chỗ đau. Chẳng mấy chốc, Cao Thiên lại gọi video tới. Anh ơi, sao giờ em vẫn chưa hết sốt vậy? Cách mẹ bảo, đắp khoai tây em cũng làm rồi, mà vẫn không đỡ. Làm sao đây anh? Ba Cao Cường bên cạnh chịu không nổi nữa. Quát mẹ Trần Tố Trân, không đưa đi viện nữa, thì chờ nhặt xác nó đi. Tôi thấy mẹ chỉ muốn con tiêu thôi.
Mẹ còn nguyền con nữa. Mẹ với em chết luôn cho xong. Thấy mẹ Trần Tố Trân tủi thân đỏ hoe mắt, Cao Thiên lập tức biến thành bé cưng. Mẹ ơi đừng khóc mà. Thiên Thiên không đau đâu, hu hu. Ba Cao Cường đề nghị đi viện ngay lập tức. Mẹ Trần Tố Trân khóc lóc om sòm. Nhất quyết không chịu đi, tôi nhân cơ hội chen vào. Mẹ ơi, chờ thêm chút nữa đi, chẳng phải thải độc cũng sốt sao? Sao mẹ quên mất nhỉ? Con nói đúng lắm, thật ra cũng có lý ha. Mẹ Trần Tố Trân lên mạng lục lọi lung tung. Sau một trận thao tác tưng bừng, Cao Thiên thật sự hết sốt luôn. Không chỉ hết sốt đâu, thi văn chức quân đội còn lọt vào vòng phỏng vấn nữa. Nghe tin này xong, mẹ Trần Tố Trân mừng như mở hội. Thấy chưa, mẹ con càng tin mụn chỉ là túi phúc của con rồi. Mẹ nói sao nổi mà. Mẹ đã bảo mổ là hỏng vận may. Giờ thấy mẹ nói đúng chưa nào? Theo mẹ thì không có cái mụn trĩ này. Chưa chắc em đã thi đậu đâu. Đây đâu phải mụn trĩ. Đây là túi phúc của con mẹ mà. Nghìn vạn lần không được cắt. Cao Thiên cũng hớn hở. Mẹ ơi, con thấy mẹ nói chí lý ghê. Từ hồi con bị mụn trĩ, con với Tinh Tinh thân nhau bao nhiêu. Mới hôm kia cô ấy còn đòi cưới con. Không cần nhà mình bỏ tiền xính lễ nữa. Đây không phải bánh từ trên trời rơi xuống sao? Hai mẹ con càng nói càng hăng, càng nói càng bay xa luôn. Cao Thiên một lúc quên bén cái đau sống dở chết dở mà mụn trĩ mang lại, để mừng con trai bé cưng vào phỏng vấn. Mẹ Trần Tố Trân bày cả bàn tiệc linh đình, toàn món dầu mỡ, mặn cay tưng bừng. Dễ làm mụn trĩ nặng thêm lắm. Cao Thiên thì ăn ngon lành. Còn chê món chưa đủ cay, đổ thêm nửa lọ tương ớt lão can mà. Ăn cơm xong, mẹ Trần Tố Trân vẫn lải nhải không ngừng. Mẹ đã bảo đây không phải mụn trĩ, mà là túi phúc mà. Mổ là hỏng vận may ngay. Thấy chưa, mẹ nói đúng rồi đó. Theo mẹ thì mấy thuốc bôi ngoài cũng chẳng cần dùng luôn. Lần trước em sốt, mẹ bảo dùng chút lát khoai tây là đỡ ngay. Nhưng cái tát mặt đến nhanh quá. Đêm đó Cao Thiên đột nhiên đau quần quại. Nhờ lần trước có kinh nghiệm, mẹ Trần Tố Trân giờ tự tin lắm luôn. Hễ Cao Thiên khó chịu tí nào là mẹ bảo đắp khoai tây ngay. Đắp là trúng ngay, chuẩn luôn. Một hôm vừa tan làm về, mẹ Trần Tố Trân gửi tôi một đoạn video của Cao Thiên. Chỉ vài ngày không gặp, chàng trai khỏe khoắn giờ mệt mỏi dã rời, nằm bẹp dí trên giường luôn. Con xem em còn rốt cuộc bị sao thế này. Nó chỉ đi vệ sinh ra chút máu thôi. Mẹ nghĩ con gái còn ra nhiều máu hơn mà vẫn ổn. Chắc nó cũng chẳng sao đâu. Tôi suýt khóc vì mẹ Trần Tố Trân ngây ngô quá. Cái máu này sao giống máu mũi được hả mẹ? Một cái là bình thường tự nhiên, còn cái kia là chảy máu bất thường mà. Đúng lúc đó mẹ Trần Tố Trân lại gọi video tới. Trong video, Cao Thiên còn tệ hơn cả đoạn video trước. Vừa đặt súng đo nhiệt lên trán, mày báo cảnh báo đỏ ngay tức thì. Mẹ Trần Tố Trân không biết kiếm đâu ra cái bỉm, đắp luôn lên đầu em ấy. Khoai tây mẹ cũng đắp rồi. Mày sấy tóc mẹ cũng thổi rồi. Sao lần này mãi không đỡ vậy? Cứ lên xuống mãi thế này. Sắp phỏng vấn rồi mà. Thật là làm mẹ sốt hết cả ruột. Lúc này Cao Thiên vốn ít nói, đột nhiên khóc òa lên một câu. Mẹ ơi, con không đi phỏng vấn được nữa sao? Con còn muốn phỏng vấn xong thì cầu hôn Tinh Tinh nữa mà, hu hu. Nếu anh đoán không lầm, em ấy chắc bị chảy máu nhiều lần, làm 6 khuẩn tấn công, sốt lên sốt xuống đó. Nhưng giờ anh chỉ muốn nói, mẹ ơi, mẹ thông minh chút xíu đi, chả trách em ấy lọt vào phỏng vấn, linh ghê. Nghe anh nói vậy, mẹ Trần Tố Trân như được tiếp thêm máu gà. Con trai ngoan đừng sợ nha. Mẹ không tin là không làm được, chỉ là đi phỏng vấn thôi mà. Mẹ tự có cách, nhất định không để con lỡ phỏng vấn đâu. Mụn trĩ này có nói gì cũng không được cắt. Đây là phúc lớn của con đó. Lần này mẹ Trần Tố Trân bảo dùng dầu gió. Vài giọt dầu gió vừa nhỏ xuống, Cao Thiên hét lên như ma gào quỷ khóc. Mẹ ơi, mẹ muốn con chết sớm hơn hả? Nửa tiếng sau, chẳng những không bớt sưng đau, còn nặng hơn lúc nãy nữa. Nhìn mà xem, mai đã phỏng vấn rồi. Cuối cùng mẹ tôi cũng chịu đi viện xem sao. Nhưng dặn đi dặn lại không được mổ đâu nha. Sau cùng Cao Thiên được chẩn đoán áp đến xe quanh hậu môn, kèm theo chị hỗn hợp nặng luôn. Chị đồng nghiệp xem xong lắc đầu, đùa à. Nặng thế này sao không mổ đi chứ? Không mổ nữa là hậu quả khó lường lắm. Nhà có bác sĩ mà sao kỳ vậy trời. Cao Thiên và mẹ tức điên lên. Chưa ra khỏi viện đã gọi điện cho anh. Anh ơi, chị đồng nghiệp anh lớn tuổi rồi. Chắc chưa cưới, không có bạn trai hả? Chị ấy kiểu gì cũng có vấn đề. Đúng là đồ kiểu người lạ lùng.
Rồi sau đó, Cao Thiên bảo sẽ dẫn mẹ Trần Tố Trân đi ăn tôm hùm cay. Còn bảo lấy độc trị độc nữa. Ngay lúc đó gọi video cho anh luôn. Trong video, mẹ Trần Tố Trân nhìn Cao Thiên, cười bảo, mẹ hiểu ra rồi. Bác sĩ toàn lừa người ta thôi. Họ cũng chỉ cho thuốc kháng viêm thôi mà. Ăn cái này đi con. Amoxicillin này, hướng dẫn bảo ăn 2 viên. 2 viên thì làm sao đủ, con cứ nghe mẹ đi. Ăn hẳn 6 viên luôn, uống một lần cho đủ đô.